Xin chào các bạn đã quay trở lại với channel của mình. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách làm gan E Ultimate. Ok, bây giờ mình sẽ làm con gan E Ultimate. Mình sẽ dùng cái con gan E tím nha, gan E purple luôn nè. Đây, con này thì mình đã tháo ra hết rồi. Rồi, những thứ đầu tiên chúng ta cần là chúng ta cần một cái đồ dũa. Thì mình nghĩ cái này cần cũng được, không cần cũng chả sao, hoặc là các bạn dùng giấy nhám cũng được. Cái này là một phần cũng không tất yếu lắm. Cái thứ hai là tua vít, chắc chắn phải có tua vít để các bạn tháo mấy cái phần mảnh của con gan ra rồi. Và cuối cùng là một chiếc kìm. Ngoài ra bạn cần phải có thêm keo 502, keo dán, super glue các loại. Và nếu cần thiết thì các bạn cũng có thể còn thêm một chai keo sữa bình thường. Đây là keo sữa loại bình thường thôi, chứ không phải là keo dán kia. Keo là dán giấy đó. Hoặc nếu như các bạn không dùng keo sữa, các bạn cũng có thể sử dụng súng bắn keo. Đây. Ok, bây giờ chúng ta sẽ đi vào hướng dẫn cách làm. Rồi mình sẽ chia ra làm hai là cạnh và góc nhé. Ok, góc và cạnh. Đây, chúng ta có phần cạnh. Chúng ta sẽ cần cái phần cạnh. Đây là phần cạnh này, đây, và phần góc. Đây là cái phần góc. Rồi bây giờ chúng ta sẽ xử lý cái phần cạnh trước nha. Thì đầu tiên cái phần cạnh ở đây, đây là cái phần cạnh. Đấy, nó như thế này. Thì việc đầu tiên chúng ta cần đó là chúng ta phải gỡ bỏ cái con ốc này ra. Chúng ta tháo con ốc ra và bỏ con ốc này đi. Đó, chúng ta gắn lại. Ok, rồi bây giờ chúng ta sẽ dán cái viên này vào trong đây luôn bằng keo 52. Rồi trước khi dán các bạn nên lót một cái gì đó lên bàn để tránh keo 52 nó nhỏ lên trên bàn nha. Đây, chúng ta sẽ dùng một cái miếng bìa này, chúng ta để nó lên. Ok, chúng ta sẽ dùng keo. Các bạn chú ý là nên để cái miệng keo, chai keo nó càng nhỏ càng tốt để nó ra ít keo. Bây giờ chúng ta tốt nhất chúng ta nên dùng, chúng ta nhỏ nó keo ra cái bề mặt giấy, chúng ta nhỏ ít ra ngoài. Ok, đó. Sau đó chúng ta sẽ dùng một cái que. Ở đây mình dùng cái que sắt, mình sẽ chấm vào keo 52. Sau đó chúng ta sẽ chấm lên trên cái viên cạnh của chúng ta. Sau đó chúng ta dán lên. Rồi ở mặt trong trong này nè, chúng ta sẽ chấm một ít, chúng ta dán vào ở hai cái đỉnh con ốc, hai cái đỉnh của cái phần chân góc phía sau. Chúng ta nên chét vào keo ở đây nha. Các bạn lưu ý là các bạn chỉ chét keo ở đây và phần mặt này thôi nha. Chúng ta không được chét keo vào cái phần giữa này, bởi vì khi xoay nó sẽ bị chạm vào chỗ đó. Nếu chúng ta lỡ tay, chúng ta nhỏ nhiều keo quá, nó bị chảy ra ngoài, nó sẽ rất là nguy hiểm. Cho nên tốt nhất đó, chúng ta chỉ nên dùng cái cách này, nó an toàn hơn. Ok, như vậy là được rồi. Tiếp theo, ở phần cái viên nắp cạnh, chúng ta sẽ dùng chiếc kìm và chúng ta cắt bỏ cái phần khớp nối đi. Đó,
Nếu như chúng ta cần, chúng ta sẽ dùng cái đồ vũ, chúng ta vũ là một tí. Đó, chúng ta vũ nó thẳng lại một tí là được, cho đẹp mắt thôi. Ok, sau khi vũ xong thế này á thì chúng ta sẽ gắn vào trong này đó. Nhưng mà bình thường nó gắn như thế này nó sẽ lỏng lẻo, nó rất dễ rớt ra. Và mình có một vài cái cách, ví dụ như chúng ta sử dụng keo, băng keo hai mặt, hoặc là keo dán giấy, hoặc là một số loại keo súng bắn keo để chúng ta dán cái viên này. Bởi vì á thì nếu như chúng ta dán chính luôn bằng keo 52, sau này ví dụ chúng ta muốn dỡ ra, chúng ta mod 500 hay là làm gì đó lên đó, thì nó sẽ bất tiện. Cho nên nếu chúng ta nên để như thế này, chúng ta dán lại, có gì sau này chúng ta có thể mở nó ra được. Đó, đó. Chúng ta chỉ sử dụng keo, chúng ta dán lên đó cho nó dính lại là xong. Đó, đó là phần ở phần cạnh. Tiếp theo đó chính là ở cái phần góc. Phần góc thì nó cũng đơn giản thôi, chúng ta cũng như giống vậy, loại bỏ phần góc đi. Rồi chúng ta sẽ gắn vào như thế này đó. Chúng ta sẽ chấm một ít keo vào. Và sau đó chúng ta nhét nó vào. Đó. Như vậy là được rồi. Rồi, tiếp theo ở cái phần này chúng ta cắt bỏ cái phần này đi. Chúng ta kìm cắt bỏ nó đi. Sau khi cắt bỏ chúng ta sẽ được cái phần như thế này, và chúng ta sẽ dán nó lại với nhau mà thôi. Nó gắn vào sẽ được như thế này. Ở cái phần này có lẽ chúng ta dùng keo, một ít keo. Đó, chúng ta gắn vào. Và để nó khô mà thôi. Ở đây cũng vậy. Đó, như vậy là xong rồi. Chúng ta chỉ việc làm còn lại với những viên gốc và cành còn lại mà thôi. Ok, bây giờ mình sẽ cân thử cân nặng của Q sau khi chúng ta mod xong nè. Đây là con gun E Ultimate của mình đây, và đây là con gun E thường, và đây là con gun E sau khi chúng ta mod Ultimate. Rồi giờ chúng ta cân con gun E thường này. Đó, chúng ta thấy cân nặng của nó là khoảng 8,5 8,5 850 gram, ý lộn, 85 gram chứ mình nhầm, 85 gram đó, khoảng như đó. Rồi bây giờ mình cân thử. Đây là con gun E Ultimate nè, Ultimate, con này cái co đó, cái dè quang này đó. Rồi mình cân thử nè. Trọng lượng của nó là khoảng 65 gram. Cái con này nó không bị lệch đâu, không, trọng lượng nó chính xác theo cái con này á, là 70
70g. Đó, các bạn thấy nè. Đó, 70g. Rồi ok, bây giờ chúng ta sẽ thử con sau khi chúng ta mod nè. Đó, trọng lượng nó cũng như đó luôn, các bạn thấy nè. Đó, 70g. Cái con nó bị chia ra thôi. Đó, bây giờ nó lại nhỉnh quá, 65g. Nói chung là nó nhắc nhau khoảng vài 5g. Đó, thậm chí là nó còn nhẹ hơn cả con Gun Ultimate luôn. Đó. Lúc thì nó nhích thế này, lúc nhích thế kia, lúc thì 65 này. Đó. Rồi nó nói chung là khoảng 5g thì nó cũng chả bao nhiêu hết. Đó, các bạn thấy sau khi mod xong thì thậm chí nó còn nhẹ hơn cả con Ultimate bình thường nữa. Thì con này mình vẫn để ốc màu vàng, đây là màu trắng rồi chứ, mình để ốc màu trắng bởi vì nó nhẹ quá, nó không kiểm soát được, cho nên mình để ốc màu trắng. Và khi các bạn mod đó, nếu như các bạn cảm thấy mà cái nắp này nó lỏng quá thì các bạn chích thẳng keo 502 vào, các bạn dán cố định luôn thì nó khỏi bung ra nữa. Đây mình dán 502 luôn. Ok, mình tổng quan lại sau khi mà chúng ta mod Ultimate xong á, thì cái con Ultimate của chúng ta á, nó sẽ hơi bị lỏng so với cái con Ultimate chính gốc. Đây là con Ultimate chính gốc thì chúng ta thấy file âm thanh nó khác. Đó, so với con này cái âm thanh nó bị rộng hơn một tí là do khi chúng ta dán những cái viên cái nắp này của mấy viên gốc cạnh lại á, cho nên chúng ta dán nó không được kín hết, cho nên nó tạo ra cái âm thanh này. Thì mình sẽ tìm hiểu và nghiên cứu cách nào đó để dán những cái viên nắp này lại sau, và mình hy vọng là mình sẽ tìm ra được phương pháp tiếp theo để có thể mod Gun Ultimate một cách hoàn hảo nhất. Ok, kết thúc video này thì mình cũng nói luôn là mình cũng đang muốn bán lại cái con Gun Ultimate màu tím này với giá chỉ 600.000. Bạn nào muốn mua con này thì các bạn inbox qua cho mình nha, inbox qua bay của mình đó. Ok, chúc các bạn thành công.